Trường Giang xin kính chào quý vị khán giả của đài SBTN. Thưa quý vị, hôm nay Trường Giang đang có mặt tại thành phố Dorchester, tiểu bang Massachusetts, và hôm nay là ngày tưởng niệm chiến sĩ Trận Vong. Đặc biệt là cái tượng đài tử sĩ này được xây dựng cách đây cũng vài chục năm, và nó xây dựng ngay chỗ cái thành phố mà có rất đông cư dân người Việt sinh sống. Cộng đồng của chúng ta ở đây phát triển rất mạnh mẽ, và mỗi năm thì chúng ta tưởng nhớ đến những người chiến sĩ đã hy sinh trong trận chiến Việt Nam, cũng như là các cuộc chiến tranh giành giữ hòa bình của Hoa Kỳ. Hôm nay thì chúng tôi có mặt ở đây để tiếp chuyện cùng với những người thân, những người còn sống, để tưởng nhớ về những người cha, những người anh, những người chú, những người trong gia đình đã hy sinh. Và đặc biệt là ông Nguyễn Hồng Khang, ông là Phó Chủ tịch Cộng đồng tại tiểu bang Massachusetts. Ông đến đây tham dự trong ngày buổi tưởng niệm hôm nay. Thì là đầu tiên ông có thể chia sẻ cảm nghĩ của mình khi mình đến đây tham gia cùng với cộng đồng bạn, cũng như là những người Hoa Kỳ, những người chiến sĩ, những người veteran của Hoa Kỳ vẫn còn sống, và họ tổ chức những ngày lễ này hàng năm để chúng ta cùng tưởng niệm và cùng nhớ công ơn của những người đã tranh đấu cho hòa bình của thế giới và cho hòa bình của đất nước Hoa Kỳ. Thì trong thời điểm này thì ông có những cảm giác gì, những cảm nghĩ gì em muốn chia sẻ cùng với quý vị đồng hương của chúng ta, cũng như là tất cả những người Việt trên toàn thế giới? Wow, cái cảm nghĩ của tôi thì thật sự ra những người tị nạn cộng sản của miền Nam Việt Nam nên nhân tiện cái ngày này nên đến đặt một cái cành hoa đến cho những người đã nằm xuống bảo vệ miền Nam Việt Nam. Thì ngày hôm nay là ngày chiến sĩ Trận Vong. Nó bao gồm những người đã chết trong những cái trận chiến chứ không phải, nhưng mà chúng ta là người Việt Nam thì cộng đồng đến đây cái ngày chiến sĩ Trận Vong để mà cảm ơn trên 58.000 quân dân Mỹ đã bỏ mình ở miền Nam Việt Nam để bảo vệ cho nền hòa bình Việt Nam. Thì năm nào cũng vậy cả, cộng đồng đều tới để mà chia sẻ những cái mất mát của những cái gia đình mà họ đã có người nằm xuống ngày hôm nay. Cộng đồng của chúng ta ở đây thì cũng có mặt vẫn gần 40 mấy năm rồi. Thì năm nào chúng ta cũng có những cái buổi lễ như thế này. À, Nhất là những người mà tranh đấu trong chiến tranh Việt Nam, thì khi mà họ về lại Mỹ đó thì họ bị đối xử rất là tệ, không phải giống như những cuộc chiến khác. Và cái tâm tình của mình là một người miền Nam, thì ông nghĩ sao về những cái sự đối đãi đó đối với những người mà lính Mỹ, thưa ông? Thật sự ra cái thời gian nó sẽ chứng minh tất cả. Bây giờ thì cái cách nhìn của người Mỹ nó khác. à, các người đó bị cái đài truyền thông đó họ viết một cách sai lệch về những cái hy sinh của người Mỹ trong cái trận chiến Việt Nam. Thì bây giờ họ đã đổi cách rồi, nhưng mà đối với chúng ta ở trong cái trận chiến, tôi lúc còn nhỏ khoảng chừng 7-8 tuổi, nhưng mà tôi đã biết được là họ đã đến Việt Nam với tính cách là bảo vệ miền Nam Việt Nam, phụ chính quyền miền Nam Việt Nam để mà chống lại cái sự bành trướng của cộng sản. Thì bây giờ đây họ đã biết rồi, và sách vở bắt đầu từ từ họ bạch hóa ra là đó là một cái chiến tranh chính nghĩa. Đối với tôi, người Mỹ đi đến đâu là có những cái sự chính nghĩa đấy đó, nó có chính trị trong đó, nhưng mà nó chính nghĩa, rất là chính nghĩa, đó là như vậy thôi. Could you share your name and full name and your uncle name as well? My name is Stacy Larkin, and my uncle was Robert Ambrose Griffin. Now we're here today to remember those who died during the war, and your uncle have been fighting in Vietnam alongside with the South Vietnamese soldier. Share your thoughts as well. What the sorrow, the pain that you've been through after he perished and when he died during the war in Vietnam. So for me, I wasn't born yet, but to watch my dad and my uncles and especially my grandparents to lose a brother and a son, it was heartbreaking, and they never recovered from. They moved on, but that pain was always there. Your grandparents have ever talked to you about the war in Vietnam, and do you understand what happened over there during that time? My grandmother would never talk about it, nor my grandfather, and it was just a pain that they couldn't talk about. But we would come here after this was built. We would come here every year. We've been here, me, my brothers, my sisters, my dad, my grandmother. So we would come here to remember and to memorialize, and just to be thankful.
Thank you very much for talking to us today. And it's a memorial in Dorchester today, and there's some veterans here, and as well the Vietnamese American communities are here to remember those who died during the war, not just the Vietnam War, but the wars in World War One, World War Two. We have 37,000 soldiers who died during the war. Share the time that you, what year were you in Vietnam, and what year you left the military in Vietnam? How difficult was it when you were in Vietnam? First of all, let's see. I got in the country of Vietnam in December '67. And I finally get out of there in March of 1970. I had done a couple of extensions, only because it gave me a little bit of an early month. I get a couple of months off on the other end, so I was able to get out of the service early. I actually would say I had it pretty good compared to the guys who were the grunts, the infantry. They had an awful time. They were terrible marching around all the time. But I was usually on top of a big hill somewhere, and we had lots of people around us. So for the most part, compared to what they did, wasn't terrible for me. It wasn't great, but it wasn't terrible. It wasn't as bad as theirs. The war in Vietnam is one of the wars that the American, particularly, and the media from the American side, they didn't seem to appreciate it when you get come. But the reception is so bad with Dan. How do you feel now that people that learn and understand that the war that you fight is the right one, the good one against the communists? Well, I kind of let it go. I kind of buried all that. I actually myself didn't have any bad experiences when I came home as far as the media or the protesters or anything. But at the time, I wasn't happy about the way the media treated it and etc. But it was a long time ago, and I've just kind of put it away. And now the media is what it is. I don't love it too much, and I don't hate it too much. I think sometimes they go off on a tangent on what they're talking about, and I wonder half the time what they're giving you is the real stuff. So that's the way my feelings are. Thank you very much, sir, and thank you for helping out fighting during the Vietnam War, and we appreciate your help very much. Thank you very much. All right. Kính quý vị, đó là chia sẻ của một số cựu chiến binh chiến tranh Việt Nam và truyền gian tường thực cho đài SBTN trong buổi lễ tưởng niệm các chiến sĩ Trận Vong tại thành phố Dorchester, tiểu bang Massachusetts. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình.